It's not receiving. I can update my email. Want to apologize for the mess here because it seems like I need my email. It seems like I try to come to the temple early, but once I get here, I have all kinds of questions, so I have a hard time preparing for what I'm supposed to be doing for ceremonies. Xin lỗi quý vị, dạo này sao mà tới chùa cố gắng tới sớm một tí, mà tới cần sớm cũng chả có ích lợi gì hết, tại tới sớm là cũng có đủ thứ chuyện phải lo. Thành ra lúc làm lễ hơi lủng củng một tí, kiếm đồ không ra. How come I was doing on that side? It's not working. Huh? What's going on? Okay, thank you. Translation. Any translation needed? Okay. Real busy, so I'm really bit swamped right now. Xin lỗi quý vị, hơi dạo này bận rộn quá, thành ra nhiều khi không có được sáng trí một tí. Today is the One Yin celebration. Ngày hôm nay là ngày mình có làm lễ vía của ngài Quan Âm, and what is great compassion? Từ bi là cái gì? What is compassion? Anyone? Compassion, since you're so excited about my Dharma talk, that I will try to answer myself. Compassion is you feel the suffering of others. Cái từ bi là gì? Cái đại bi là mình thấy cái khổ người khác, and you want to relieve their suffering, mà mình muốn giúp cứu khổ người khác. Okay, so that's what compassion is. And so how do you become compassionate? Làm sao mình được cái lòng từ bi bây giờ? How do you become compassionate? You put yourself in their situation. So you what? You put yourself in their shoes. Okay. Làm sao mình phát triển cái lòng từ bi, lòng đại bi bây giờ. Mình phát triển lòng từ bi bằng cách là mình có cái sự thông cảm với cái sự đau khổ của người ta. Okay. That means that what does it mean putting yourself in the shoes? Meaning you have to be there. You have to be in the same. You can't talk about it. You have to get out and do what they do.
làm sao phát triển cái lòng từ bi. Mình phát triển cái lòng từ bi bằng cách là mình phải ra, mình xăng cái áo lên, mình làm, chứ mình thể nào ngồi mình nói không. Okay. For example, when with the earthquake in Japan right now, you can't talk about compassion. You have to do something about it. Và chẳng như bây giờ bên nước Nhật nó có cái động đất đó, thì mình không thể nào mình chỉ nói không, mà mình phải làm. You have to do something about it. Agree? Quý vị đồng ý không? Okay. So, you know, you read the news and you find, I don't even have a lot of emails. How come I don't receive emails here? They send one copy only. That's it. Once I download it, I can't download it on another computer. That's it. I'm missing a lot of emails here on this computer. The emails I'm looking for is not even here. Okay. You have to feel the pain. Unless you feel the pain, you cannot be compassionate, and you cannot feel the pain unless you're there. Mình phải thấy cái sự đau khổ người khác. Mình thấy cái đau khổ người khác sau khi mình đã thấy mình đã chứng kiến cái cảnh đó, mình đã trong cái tình trạng đó, mình mới thấy được. Mình không thể nói được, mình không thể ngồi tưởng tượng được. It's not something you talk about, it's not something you imagine, it's not something you read about. Okay? You have to experience it. Mình phải trải qua cái kinh nghiệm đó, mình mới thấy được cái khổ người ta. And this is the spirit of the Bodhisattvas. Đây là cái tinh thần của cái người Bồ Tát. Người Bồ Tát á, các vị Bồ Tát á, người ta thấy chúng sanh khổ, thành các vị Bồ Tát á, đã thoát được cái khổ rồi, mà các ngài quyết định đi vào buồn lại, đi tìm cái khổ để mà thấy được cái khổ. Okay? Để giúp được chúng sanh. So what happens is the Bodhisattvas have liberated themselves from sufferings already. That's why they Bodhisattvas. Quý vị phải nhớ như vậy. Nhưng những người Bồ Tát á, người ta đã hết khổ rồi, ta thoát được cái khổ rồi, ta không còn khổ nữa, ta không cần khổ nữa. Mà người ta quyết định ta chịu khổ lại. And yet they decide to suffer again by choice. Cái này là quyết định của các ngài ấy chứ không phải các ngài quyết định phải vào cái khổ, phải thấy cái khổ, phải trải qua cái khổ để mà tìm cách giúp chúng sanh. So they decide to experience sufferings again, so that they can find a ways to help living beings, to help end their suffering. All right. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Ước send me an email of a Vietnamese policeman in Japan. Anyone seen that email? Tuần vừa rồi, ông Ước gửi tôi một cái email
của cái người cảnh sát ở bên người Việt Nam, cảnh sát Việt Nam ở làm cảnh sát ở Nhật á. And so two people seen it. Huh? Did anyone else see it? Kể cái chuyện là có một cái người Việt Nam làm cảnh sát bên Nhật á, đang ở ngay cái chỗ động đất á. So this Vietnamese policeman who is a policeman in Japan is in the earthquake area. He's helping in that area right now. And he's seen a lot of suffering. And cái người này thấy rất nhiều cảnh khổ sở. Okay, cái cảnh chết chóc khổ sở. And he says a few things that are quite revealing. Có những cái chuyện nó khá hay, khá là lạ. First of all, he says that this is his words, okay, not mine. So please don't take this wrong. He says that the Vietnamese government says they care about the people, but they don't do much to help their Vietnamese citizens in Japan. Nhất ông nói là chính phủ Việt Nam đó, mở miệng ra là nói là muốn giúp đỡ cho người đồng bào Việt Nam ở xứ Nhật. Thì ra không làm gì hết đó. Whereas the American government, as soon as they hear of American citizens being in trouble in Japan, they would send buses and helicopters and whatever it takes to go rescue those people and take them out. Ngược lại cái chính phủ Mỹ á, khi mà nghe là có công dân Mỹ á, đang bị nạn ở bên phía Nhật á, là gửi xe bus tới hoặc là xe máy bay trực thăng tới để mà cứu ngay lập tức, không có đợi nhé. Okay, there is a difference between saying and doing. Nói cái khác, có cái sự khác biệt rất là lớn giữa cái người nói với người làm. Okay. Yeah. Then why would the Vietnamese policeman say something about he's kind of bitter? This is what caught me is he says he's kind of cynical. He says they talk a lot, they do not do anything. That's the message I got. Okay, I agree. Vietnam doesn't have the resources as the American government, but it's funny that a Vietnamese guy would say that they talk a lot, they don't do anything. That's what caught my attention. Okay. Thì ông ước mà giơ tay ông nói, ông đính chính lại, ông nói là xứ Việt Nam là xứ không có đủ những cái gọi là có đủ sức như nước Mỹ, nhưng đều thành ra như nước Mỹ họ có nhiều cái căn cứ ở bên Nhật á, thành họ gần họ tới họ giúp được, họ giàu nữa. Tôi nói không phải là ý tôi nói là tôi nói xấu cho người Việt Nam hay là chính phủ Việt Nam, tôi chỉ nói rằng tôi là một cái người Việt Nam, cảnh sát người Việt Nam ở bên Nhật á, mà lúc mà nói về cái chuyện mà chính phủ Việt Nam tới giúp dân người Việt Nam thì cái giọng rất mỉa mai, là nói là chê bai, nói là chỉ nói thôi chứ không làm gì hết đó. Tôi là chỗ đó. Yes. Kim Điền, okay, đừng nói như vậy. It's no more Việt Cộng, it's no more quốc gia, okay? We're all Vietnamese. That's what I'm trying to get at, okay? I'm apolitical. I don't do politics. I don't care whether you're communist or whatever. It doesn't matter, or Buddhist. It doesn't matter, okay? Cái quan trọng mình nói là cái người dân mình nó có một cái gia tài chung với nhau. Thành mình chia sẻ được cái đó, mình có cái phần chung với nhau chỗ đó. Thành mình nói thì có một tinh thần xây dựng, chứ mà mình nói là mình chỉ trích cộng sản hay là tự do hay là cộng hòa. To me it's irrelevant. Mình không phải là làm chính trị, okay? Mình chỉ nói trong tinh thần xây dựng thôi. Mình nói cái bản tính người Á Châu mình á, nói hơi nhiều mà làm rất là ít. Không phải riêng cộng sản, người Việt Cộng đâu. Mấy người mà chủ nghĩa dân chủ cũng vậy nữa. Người Việt Nam nói nhiều quá, không làm gì hết đó. Chỉ nói thôi.
Ok. Thành ra nhất là trong lúc người ta đang khổ đó, cái lời nói mình nó quan trọng lắm. Mình không làm thôi á, mình né đi, chứ còn lúc mình nói mình phải làm. Tại người ta đang cần cái sự giúp đỡ của mình không thể hứa bậy được. Ok. Rồi cái dư luận của cái thế giới này, nó lên án mình nữa. Nó nói mà cái người này trong lúc mà người ta thiệt sự ta cần nhất á, mà không làm á, con người đó thiếu cái đạo đức, thiếu cái lương tâm. Nó tai hại dễ sợ lắm. Mang tiếng một cái dân tộc. Tôi không nói như vậy nữa. Tôi không cần biết là Cộng sản, là Cộng Hòa. There's no difference to me. Ok? Mình đang nói chuyện đại bi là ai cũng có thể đại bi hết. Không phải riêng người Việt Nam, không phải riêng người Mỹ nữa. Ok? Anyway, it's kind of funny. She objected and she said, made a comment about the fact that the communists, you can't believe them. I corrected her. I said, it's not meant to criticize the communist government or the any type of political government. My comment was more directed at the fact that not only the communists, but the Vietnamese in general, they talk too much. They don't do anything. They don't do enough. Okay? Especially when you have a disaster, some major disasters, calamities like this. We have to be careful. You can't keep on making promises and don't deliver. It creates a very bad image to the country, to the people. So that's what I'm getting at. I'm apolitical. I don't do politics. I don't care whether you're communist or you capitalist. It makes no difference to me. When you're compassionate, there's no distinction whether you are a communist or you are a capitalist at all. Compassion transcends race. It transcends political beliefs. Okay? So that's surprising to me that and then there is and then he says that this Vietnamese policeman also says that he noticed there's a 9-year-old boy who lost his father and his mother. Is that right, Ước? I don't remember anymore. Yeah. His brother too. He lost everyone. So he's 9 years old. He's at the shelter, and he got no one to help him. He's by himself, and he would stand in line waiting for the food ration. Rồi kể chuyện một cái cậu trẻ đó 9 tuổi mất cha mất mẹ, cha mẹ bị chết trong cái động đất với lụt rồi, cái lụt. Xong rồi hình như anh em gì cũng chết luôn, còn có một mình thôi ở trong cái chỗ cứu tế. Thì một mình tôi đang sắp hàng để đợi xin đồ ăn. Thì được phát đồ ăn ra thì ông cảnh sát mới chú ý thấy là cái cậu này đứng sắp hàng xa quá, thành mà đồ ăn nó không hạn chế nữa. Thành ra cái ông cảnh sát này ông nghĩ là khi mà cái cậu trẻ 9 tuổi này mà tới phiên cậu chắc hết đồ ăn rồi. Thành cái ông cảnh sát người Việt Nam này, người đó người Mỹ là người Việt Nam Ước. The boy is Japanese, right? Yeah. Đâu là cái cậu trẻ 9 tuổi người Nhật nha. Còn người cảnh sát này là người Việt Nam. Thấy gì thương hại mới tới nói chuyện với cậu trẻ, hỏi chuyện thăm. Thì người Việt Nam cảnh sát này mới động lòng, mới lấy cái đồ ăn khô của ông á, ông cho cậu trẻ này. So the policeman, the Vietnamese policeman took out his dry food ration and gave it to the young boy to make sure that he has something to eat. Thì cái ông cảnh sát này mới lấy cái đồ ăn khô ra cho cái cậu trẻ đó. And what is most fascinating is the young boy. The policeman was totally shocked when he saw the young boy say thank you, and then put the dry food ration among
food to be distributed. He wouldn't keep it himself. Cái đặc biệt cái cậu trẻ này 9 tuổi thôi đó, tinh thần rất là hay. Là cảm ơn cái ông cảnh sát cái lòng tốt người này. Xong rồi lấy cái đồ ăn khô riêng đó mà ông cảnh sát mới cho nó để chung vào đồ ăn để mà được phân phối ra, chứ không lấy riêng, không nhận. Okay, that is a spirit of compassion right there. Cái đó là tinh thần đại bi đó quý vị. Okay, it's fascinating that a 9-year-old boy who has the worst time in his life, in serious trouble, and he has that kind of mindset. Cái mà tôi phục nhất là tôi nghĩ lúc mà tôi 9 tuổi, tôi nghĩ tôi làm gì cũng được. Lúc 9 tuổi tôi lúc còn 9 tuổi chắc tôi lấy đồ ăn tôi ăn trước cái đã, nhai ngấu nghiến cái đã. Cái cậu này 9 tuổi mà cái tinh thần đại bi nó cao như vậy đó. Để chung ra, để cùng khổ với những người kia. Cái cậu đó nói là như vậy nó công bằng hơn. Tôi nghĩ thiệt ra cậu đó chưa hiểu cái đại bi là gì hết, thằng cậu nó dùng chữ công bằng. Người Phật giáo mà tôi nhìn cái đó là cái tinh thần đại bi đó, chứ không phải tinh thần công bằng đâu. Đại bi đó. You see the young boy says, I put it back to share with everyone else so that it gets distributed to everyone else is because it's fairer that way. Because the boy has no idea that in Buddhism we call it great compassion. It's not about fairness. It's great compassion in Buddhism. Okay? And let me tell you, it is in hardship, that's when you develop character. Trong cái khổ sở, trong cái tai nạn như vậy, mới phát triển được cái tính tình của người. That's when you see. That's when you see the people real character. Mới thấy được cái tính tình của người ra sao. Okay, and this is why Japan is so strong. Bởi vậy mới hiểu tại sao cái xứ Nhật nó là cái cường quốc. Because of that kind of spirit in its people. Nó rõ ràng nó cường quốc tại vì cái tinh thần của cái người dân tộc nó rất là cao, rất là có đạo đức. They're virtuous people. That's why they're doing so well economically. Là cái xứ đó, cái xứ có đạo đức, thành ra họ là cường quốc, họ có nhiều phước báo. They also have some flaws as well. Có cái hay, có cái dở. Clearly, the tsunami is a clear indication that they lack virtues. Cái chuyện mà động đất với lại sóng thần đó chứng minh rằng họ có cái thiếu đạo đức ở bên đó. Okay? I don't mean to criticize them. I'm saying it in a constructive mindset. Tôi nói như vậy không phải là nói xấu, tại vì lúc mà người ta không cần thêm sự đau khổ nữa, mình nói trong cái tinh thần xây dựng thôi. Okay? That is, you have to learn from the difficulties. Cái khó khăn đó, mình học mới có cơ hội học hỏi được. Còn nếu mình sung sướng, mình không cần học. If you're doing well, you don't need to learn. Okay? So what is the problem? Thành cái vấn đề khuyết điểm của bên Nhật là sao? They have an awfully heavy killing karma. Bên xứ Nhật á, cái xứ đó nó có cái nghiệp rất nặng, cái nghiệp sát rất là nặng. In Buddhism, bên cái Phật giáo mình á, cái giới đầu tiên á, mà chúng tôi thọ là cái giới không sát sanh. The first precept we learn is the non-killing precepts. Because the killing precepts will wreak so much destruction, it's so destructive that you can cause a lot of misery. Tại vì mình phạm cái nghiệp sát sanh thì mình sẽ tạo rất nhiều đau khổ cho người khác.
và cho chúng ta nữa, cho từ chính mình nữa. Okay? And you know this in Japan, it's not, they went through so much. They even have a nuclear disaster right now. Hiện bây giờ cái nguy hiểm của nguyên tử, mấy cái lò điện nguyên tử nó đang tai hại. Đây là lần thứ nhì mà nước này nó bị qua cái khủng hoảng này. Okay, and they went through so much killing and destruction. Nó có những là không bị chết chóc không mà còn của chiến tranh không mà còn bị chết chóc và động đất và chết chóc của cái lò điện nguyên tử nữa. It's fascinating to me that you have over 7,000 people dead and over 10,000 people missing. So presumed dead as well. That's a lot of people. Quý vị tưởng tượng như vậy. Có hơn 7,000 người đã chết rồi và có hơn 10,000 người đã mất tích. Mất tích có nghĩa họ có lẽ chết rồi đó. Nhiều người chết quá đi. Cái nghiệp sát nặng quá đi. This killing karma is so heavy. Think about it. Okay? Yes. Yeah. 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 A lot of killing karma. Yeah. And like last year they had this bomb thing in Jakarta, where the arcade and so on. It's a lot of killing that's happening. It tells you that it is a manifestation of the killing retribution. Okay? Cái chuyện mình chết chóc với nhau là tại vì mình trả cái nghiệp sát sanh của mình. Okay? You cannot take it lightly. Cái chuyện mà cái nghiệp sát sanh ấy, cái nghiệp rất là nặng. Quý vị phải cẩn thận cái chuyện đó. Okay? You see all these death is a clear indication of the retribution for the killing karma. Những cái chết chóc mà bất đắc kỳ tử như vậy là cái chứng minh rất rõ ràng phải trả cái nghiệp sát sanh của cái nghiệp sát sanh. Okay? Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? So they need to repent. Họ phải hành cái pháp sám hối. Okay? Phải biết sám hối. In Buddhism, we have to repay our debts. Bên Phật giáo chúng ta tin rằng mình phải trả cái nghiệp của mình, phải trả cái nợ của mình. You can try to run away, but you can't. Mình chạy không được, chạy nó vô ích thôi. Okay? It's not cooperating, Danny. Nothing is loading. I'm having a very bad day. It's very trying on my temper. Pretty soon I start tearing my hair off and throwing a tantrum because nothing is working. I thought I have a computer I could rely on. Pretty soon I need to get my own notebook now because I can't rely on these PCs anymore. Mình tưởng mình sang là mình gắn đầy, tôi gắn đầy máy hết rồi, tôi gắn software khắp chùa hết, đi đâu cũng có một cái máy của tôi hết đó. Tới đây không có máy nào làm việc hết. This is fascinating.
Okay? So, anyway, on the other hand, hơn nữa, it should be no surprise to you. I only can bring this up in days on Saturdays because on Sundays it might offend others people. People might cause offenses. Ngày tôi nói mấy cái chuyện mà trong chùa thôi, chứ còn mấy ngày Chủ nhật tôi không dám nói mấy cái chuyện này. Remember last week I talked about the fact that Japan they send out tsunamis from Japan. Quý vị nhớ tuần vừa rồi mình nói chuyện là động đất bên nước Nhật á, nó gửi mấy cái là sóng thần đi khắp hết tất cả cái phần Thái Bình Dương. And so you look, I don't have a picture, don't have a map of the world now because it's lost in my email somewhere. Khi vị nhìn cái bản đồ của thế giới, khi vị thấy cái đảo Nhật như vậy, nó gửi sóng thần đi khắp tất cả cái Thái Bình Dương hết. And you notice that Northern America has some damages. Ở bên quý vị để ý rằng là bên phía Bắc Châu, Bắc Mỹ Châu thì có mấy cái bị tai hại. South America, you also see damages in Chile, I believe, in some countries in South America. Cái sóng thần nó gửi tuốt ở dưới Nam Mỹ Châu cũng có nhiều cái quốc gia nó bị ngay bờ biển nó bị tai hại. Is that right, Tex? I think Chile has some damages. I've heard nothing about Chile. I'm sure it could easily be true because of the way. I caught a glimpse of that. Yeah, it's the South Americas. You see, the Americas, you have the North America and South America. So Japan on this side here. So you see the tsunamis are wreaking destruction to the west coast of the American continent. Okay, and so like Oregon coast has some damages. Crescent City some damages. The nearest one then is Santa Cruz, which the harbor has like $17 million of damages, $5 million of damages to the boat. Okay? Yeah. Whereas the Bay Area has no damages whatsoever. You go down to our southern portion, you find that the Los Angeles County has no damages. Okay, we have a port right there, Long Beach Harbor, Long Beach Port, LA Port. Okay, no damage whatsoever. You go down to San Diego, no damage, except for some fishes being killed. Okay, and then you move down to South America continent. Okay, now you go back towards Japan, you see Hawaii. Okay, they said that they saw the high waves coming in and they got pushed back. Okay, so this is to tell you that I explained it last week. In the Bay Area there is an 8th ground Bodhisattva. Nói quý vị nghe, tuần trước tôi giảng quý vị nghe đó, cái bên San Francisco, cái vùng đó, Bay Area, nó có một cái vị Đề Bát Địa Bồ Tát. And therefore, that area received protection. So you moved away an hour away from there, you go to Santa Cruz, there are two stage arhats there. Về tới Santa Cruz thì có hai cái vị nhị quả A-la-hán. One is Hinayana, one is Mahayana. Một vị thì tu tiểu thừa, một vị thì tu theo đại thừa. Mà bảo vệ không nổi. And they can't protect Santa Cruz. And then you move down to San Diego. Rồi quý vị xuống tới San Diego. There is an 8th ground Bodhisattva presence there as well. Xuống San Diego có một cái vị Đề Bát Địa Bồ Tát cũng ở phía vùng đó nữa. Okay,
And so you have some fishes being killed, but no damages. You don't be. Okay. And so what is the difference? Nó khác biệt chỗ nào? The difference is that when you have the sages residing in the area, cái khác biệt chỗ nào? Khác biệt ở chỗ là khi vị có những cái thánh nhân ở trong vùng đó, then you receive protection, tức quý vị được cái sự bảo vệ. And the interesting thing about what I noticed is that remember in Santa Cruz there is a second stage arhat who practices Mahayana. Nhớ không? Ở cái Santa Cruz có một cái vị nhị quả A La Hán đang tu pháp theo pháp đại thừa. That means that he practices Dapecho, có nghĩa là vị này đang luyện chú Đại Bi. Okay? And yet his compassion is not strong enough yet. That's why he can't provide protection. Đều cái khổ là cái sức, cái vị này còn yếu quá, chưa đủ cái lòng đại bi chưa đủ. Whereas the 8th ground bodhisattvas in the Bay Area and in San Diego, their compassion is very, very high. Ngược lại, hai cái vị mà Đề Bát Địa Bồ Tát đó, ở San Francisco với ở San Diego đó, cái lòng từ bi họ rất là cao. Now you see the difference in the protection right there. They cannot bear to make the people in the area suffer. Họ cái lòng từ bi họ rất từ bi, còn họ không nỡ để những người trong vùng đó bị khổ. Okay? Yeah. Dying around the beach? I don't know. I don't follow the news that much. Huh? In Redondo? No. I'm talking about the effect of the tsunami from the earthquake. Right. Yeah. For some reason, in Southern California, you have the LA County. You have that includes LA Port, Long Beach Port. It includes Orange County as well. Okay, that whole area in Los Angeles has nothing whatsoever. Okay, so you sandwich between Santa Cruz and San Diego and down south as well. In between, nothing happens. So these sages are very compassionate, and this translates into the protection for us. Okay, so this is why we cultivate. Bởi vì nhờ có, I only explain in English, right? Nothing in Vietnamese, right? Thứ bảy tôi mới dám nói chuyện này, tại vì Chủ nhật mình nói nhẹ, nói cái này hơi đi sâu vào những cái chi tiết mà sợ nói nhiều quá, người ta nghe, người ta phát cái lòng hoài nghi, cái lòng phỉ báng, tại nó tôi không dám, sẽ tạo nghiệp rất là nặng, tại nó tôi không dám nói mấy chuyện này. Nói những cái thứ bảy, những người trong chùa, tới tu lâu tôi mới nói chuyện này thôi, là cái động đất đó, nó của bên Nhật đó, nó gửi đi mấy cái sóng thần khắp tất cả cái Thái Bình Dương này. Thì quý vị để ý thấy á, ở bên Bắc Mỹ Châu, Nam Mỹ Châu á, nó đều bị hư hại hết. Okay? Bị sóng nó vào, nó phá mấy cái bãi biển, mấy hải cảng. Thì bên San Francisco Bay Area thì không có gì hết đó. Tại đó có một cái vị Đề Bát Địa Bồ Tát ở Santa Cruz, cách San Francisco Bay Area có 1 tiếng thôi đó. Thì có 2 cái vị địa nhị quả A La Hán ở.
một vị tu theo tiểu thừa, một vị tu theo đại thừa, mà hai vị đó không đủ sức để bảo vệ cho Santa Cruz. Thành ra Santa Cruz, cái hải cảng đó nó bị 18 triệu hư hại, bị 5 triệu mấy cái tàu nó bị hư, còn hải cảng nó bị 18 triệu hư hại. San Francisco hoàn toàn không bị hết. Còn dưới San Diego thì có một cái đống cá bị chết. Tại sao nha? Tại vì ở dưới đó có một cái vị Địa Tát Địa Bồ Tát nữa, cũng là bảo vệ cho họ. Ok. Còn cái vùng Los Angeles này là không có gì hết. Quý vị để ý chứ coi, vùng này có hai cái hải cảng rất là lớn, hải cảng của Los, cái hải cảng của Long Beach, toàn nước không à. Mà hải cảng này cái kinh tế đi mấy tàu tới đó rất là nhiều, hoàn toàn không bị gì hết. Rồi ngay về Orange County, cái Bosa cũng bị hết. Ok, rõ ràng cái đó là cho quý vị thấy. Nên lý do quý vị thấy để phát nói kể cái vị để quý vị phát cái lòng tin. Tại vì bên Phật giáo Đại thừa mình làm chứ mình không nói. Ok, mình tu để mình có sức, để mình giúp đỡ người khác. Người ta biết không biết nó không quan trọng. Let me restate for you the spirit of the Bodhisattvas. The Bodhisattvas we cultivate so that we develop the ability to help others. Whether they're aware of it or not makes no difference to us. We help others. Okay? Not for the sake of, so that they become grateful to us. It's even better they don't even know about it. Cái người Bồ Tát, tinh thần Bồ Tát như vậy, giúp người ta thôi. Người ta không biết cũng không sao hết đó. Mình vẫn giúp như thường. Cái đó là tinh thần tu hành của mình. It's never to benefit ourselves. Chúng ta tu để giúp người khác, chứ không phải để tự làm tư lợi. Okay, is it clear? And the major dharma in Mahayana is compassion. Cái mà quý vị không biết là ba cái vị mà bảo vệ cho cái California này. The three sages who provide protection to California here. Okay, they share the same dharma. They share the great compassion. They all practice the Dapecho. Ba cái vị mà bảo vệ cho tiểu bang California này, họ còn cùng chung một cái pháp họ là tu chú Đại Bi. Any questions? Yes. Are these all students of Master Shunhua, or? I can't tell you. Because the more I tell you, then the more you guess who they are, and I don't want to cause problems for them. Hỏi là có phải như ngài đệ tử ngài Tiến Hóa là không? Thì tôi nói tôi muốn nói thêm, người ta nói thêm, ví dụ đầu đoán được ai là nó tôi không muốn làm phiền người ta, quấy rầy người ta. Okay? Any other questions? They do not want you to know. Okay? Họ làm họ giúp chúng ta thôi, họ không muốn chúng ta biết họ là ai. Bây giờ họ mới là Bồ Tát, mình mới là phàm phu. This is why they are bodhisattvas and we are ordinary people. Okay, any other questions? Yes. No? Just wondering what you thought about like the nuclear crisis is going on. Is anybody trying to avert this from getting worse? It's too little, too late. Okay. Cái vấn đề nguyên tử, tai nạn nguyên tử sao? Tôi nói vấn đề là tại vì trễ quá nè. It's too late. It's one of those cases where it's just too little, too late. So it's not a whole lot that can be done. Okay? You want to avert the problem, not try to fix the problem when it's about to explode. Just like the fuse is about to explode.
too short now. You can't, it's just too late to intervene. Okay? So, but, you know, I remember Master Hsuan Hua when he was alive, he was trying to help with the Iraq problem in 1980. Somewhere in the Middle East when they had some problems, he tried to intervene as well. It's not a whole lot he could do himself because it's just beyond him. Okay, so it means that the people are supposed to suffer. It's too late. Okay, it should be, and I don't mean to insult them. It should be a warning to the Buddhist practitioners of Japan. Okay? They failed miserably, in my eyes. Okay? Because it's not your fault, it's our fault. Is it clear? See, it's not your problem, it's my problem. Because we left when people are supposed to help you out. And this is why we practice. This is why we devote our life to our practice for these occasions. Okay. Thành tôi nói cái này nó nó có thể hơi sốc vài người tí. Tôi nói sự thật là như vậy, tại vì lúc mà mình phải học bài học để cho hiểu. Lý do mình thấy rõ ràng là những cái người sư của bên Nhật, của sư Nhật bây giờ họ thất bại. Tại vì họ chưa đủ sức để bảo vệ cho nước của họ. Okay? When we received the support from a country, we have to repay the country's kindness. Cái người xuất gia chúng ta khi mình nhận được cái sự giúp đỡ của quốc gia nào đó, mình phải trả lại cái ơn đó. Mình không thể nào mà làm lơ được. We cannot afford as left home people to ignore the plight of the country. Okay? So that's right, Thomas. These sages are left home people. Okay? They take very seriously repaying the kindness of the country, the kindness of the community. Thành cái tâm người xuất gia mình là mình phải tu, mình phải luyện để mình có cái sức để mình trả lại ơn của cái xã hội, để trả lại ơn của cái cộng đồng, trả lại ơn của cái quốc gia này. Chứ mình không thể nào làm lơ được. Okay? Any questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Yes. Phát tâm gì? Oh yeah, she says next Sunday we won't be here. Next Sunday we'll be in San Jose. So those of you who like to tag along, we have vans. We have a lot of vans, so it's not a problem. Tuần sau chúng ta sẽ đi San Jose, Chủ nhật sẽ đóng cửa chùa, phải không? Thành ra quý vị nào mà ai muốn xuống đến San Jose để mà tu một ngày đó với San Jose thì quý vị hoan nghênh quý vị đi. Có nhiều xe van lắm, thành bao nhiêu người đi cũng được. We have 3 or 4 vans. Có 3-4 chiếc van. Yes. Yes, we leave around Saturday night, something like that. 10-11, something like that. Thành ra mình khoảng chừng 11 giờ mình bắt đầu ở đây rời ở Los Angeles. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? So please please sign up if you would like to go. Thành những người mà muốn đi đó, thông báo cho chúng tôi biết để chúng tôi sửa soạn xe. Okay? So we can take care of your transportation. So we leave Saturday night and we return Sunday afternoon. Tối thứ Sáu sẽ đi, xong rồi chiều thứ Bảy sẽ lái về ngược lại.
Tối thứ Bảy, chiều Chủ nhật sẽ trở về. Excuse me. Xin lỗi quý vị. Okay. Okay, let me clarify something for you. It's funny that you show up this morning here because I text because you send me email that is nonsense, as usual. What do you mean? Let me explain. Send me email saying that you recited medicine master mantra until your friend came out of a coma. Ông này ông kể, ông send tôi email, ông nói là ông tụng cái dược sư thần chú, thì người bạn ông á ở trong coma được thức tỉnh lại. So he said it works, really works, even though he's how far is he away? Ông này ở xa cách đây 700 mile. You've been reciting how long now? You recite the mantra how long? Ông tụng cái thần dược sư thần chú được cả ngày á, là 7 ngày. 10 ngày thì cái ông này ở khách xa ông là 700 dặm mà bây giờ ông trong bất tỉnh nhân sự bây giờ thức tỉnh lại. That's not bad. Who cares about proof? Why do we need to prove anything to you? Huh? And then you started reciting it for other people. Sau đó ông kể, ông tiếp tục thấy có hiệu quả, ông nghĩ, ông tin là có hiệu quả. Ông hỏi có bằng cớ, bằng cớ làm cái gì? Bằng cớ để quý vị tin làm cái gì? Làm phiền chúng tôi thêm nữa. Không có bằng cớ còn tốt hơn nữa. So it's better not to have proof because the more proof you have, the more trouble you have. Okay? More people will be knocking your doors. I say, please help. Yeah. Thành ra ông bắt đầu ông tụng cho những cái người khác, tụng người khác, nói là tụng một cái bao nhiêu có nhiều vấn đề. So he didn't seem to help, did it? No. Okay. I guess you missed the important things. The important thing is that what I teach you is not to meddle. Cái bài học mà ông này ông quên mà nhắc quý vị lại một lần nữa là cái tôi dạy quý vị luyện công á, để quý vị đừng can thiệp chuyện giang hồ. It's not wise to meddle into other people's affairs. You lack the wisdom to see. You don't have the whole picture. Why are you meddling? Quý vị không thấy được cái không hiểu chứ tại sao cứ nhảy vào cái vấn độn hoài vậy. Okay. I train you to help you unfold your wisdom, not for you to go and meddle into other people's business. Chúng tôi huấn luyện quý vị để quý vị mở cái huệ, chứ không phải để quý vị đi đánh lộn. Okay? This is to benefit you first. Để giúp quý vị trước cái đó. Khoan đi làm chuyện tầm bậy nữa. You mind your business, you mind your own business. Quý vị chỉ tự lo thân, chuyện người khác là chuyện người khác. Quý vị quên đi. Even if it's your own spouse, if your own mother and father, you better not do anything because you know it's very involved. You get into things that you don't understand, and you may not be helping at all. Không phải là ngay người trong gia đình, người thân của mình cũng né luôn nữa. Tại sao như vậy? Tại mình không hiểu chuyện đang xảy ra, chuyện gì đang xảy ra, mình chạy vào một cái là nhiều khi mình hại người ta nhưng mình phải giúp người ta nữa. Okay? Don't meddle. Nhớ chuyện đó, đừng có can thiệp chuyện người ta, không phải chuyện của mình. Mình chỉ lo yên thân cái đã trước cái đã. The bodhisattvas are different. They're different from you. Because it's their job to go and meddle into your business. You know bodhisattva, don't do that. Người Bồ Tát người ta khác, người ta tới can thiệp chuyện của chúng ta, tại người ta có sức mới can thiệp được. Còn mình chưa đủ sức, mình không nên can thiệp. Okay? Mình can thiệp là mình đang phá người ta. Okay? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không?
Yes. Thì trong những cái trường hợp mà vậy thì nghĩ mình làm cái bài gì là cái đó mình có thể áp được cái đó. So the question is, can we, are there dharmas that you can do to, you can intervene? Yes. Có những cái mình nhờ người khác giúp thì được. Okay. Còn mình tự giúp á, là mình thiếu cái sáng suốt, thiếu cái sức, mình bị vây lạ, bị vạ, lây vạ. Okay. Không có lợi. Tại how như có những cái pháp bài bì như vậy, mình can thiệp được mà mình không lãnh cái quả. Okay. Tại mình không lãnh như vậy mình mới có cơ hội mình mở cái huệ của mình. Còn mình bị nó vây á, mình không đủ sức. Okay. So yes, there are dharmas when you do plaques, for example, is one safe dharma for you to meddle, where you won't have to pay the consequences. Okay. You have to be smart about it. Because let me tell you, if I teach you, you do kung fu and you go and meddle with other people's business, you get into trouble, don't come to me crying for help because I won't help. Let me be very clear about it, okay? I teach you kung fu, not to meddle. Okay. Tôi nói cái gì rất rõ ràng là tôi dạy cái vị luyện công, cái giúp cái vị luyện công á, để cái vị phát cái huệ chứ không phải để cái vị đi can thiệp. Nếu cái vị tự động tự ý can thiệp những chuyện người khác á, thì nó tới nó trả đũa cái vị phải tự lãnh đấy, chứ không phải chuyện của tôi không giúp đâu. I assure you that I have no sympathy whatsoever. You come to me crying for help, I say sorry. Good luck. Okay? I give you an example. This happened to my disciple. Cái này là đệ tử tôi nó xảy ra đó. I still have a disciple. At least he still calls himself my disciple. I have one of my early disciples. Trước tôi có một cái vài hai người đệ tử đầu tiên của tôi đó. You remember him, Mel. Ông tên Mel. He's 70s, 70 mấy tuổi rồi. And he trained with me because he's always hungry about developing spiritual penetrations. Ông tới ông tu với tôi tại ông tham được cái thần thông. And he went to Hinduism. He tried a lot of practices. Went to India, an ashram India, practice and so on. Ông nghiên cứu, ông bay qua Ấn Độ, ông tới mấy cái chỗ ông huấn luyện qua mấy cái ashram để ông ở đó để ông tu luyện với mấy tụi Ấn Độ giáo. And he practiced with me. Ông tới tu với tôi. Thì when he first came is zero samadhi. Tới với tôi thì không có định lực gì hết. After 3.5 years, sau 3 năm rưỡi, is it 3.5 or 2.5? I don't remember anymore. How long was it? I think 2.5, right? 3.5. He hung around quite a long time. Because he has a year ahead of you. Yeah. Yeah. Anyway, I don't remember anyone. So after around 3.5 years, he reached 8th samadhi. Sau 3 năm trời, 3 năm rưỡi, tôi không nhớ nữa, thì ông đắc được cái đề bát địa. He worked very hard. Cái ông này, ông có cái lòng tham, thành ông tu rất là gắt gao. 70 mấy tuổi mà tu gắt gao như vậy đó. Ngồi xếp bằng cũng được á. Ngồi xếp bằng hai chân như hai ống cối này. His legs are this tall when he crosses his legs, like two mortars. And he reached 8th level samadhi. Đắc được bát định. Okay? And then the other disciple of mine, có một cái đệ tử khác nữa cũng đắc được bát địa sau after 2.5 years. Có một cái đệ tử khác nữa cũng từ zero định cho tới được bát định sau 2 năm rưỡi. Cái bà này giỏi ông này một tí. My other disciple is much better than this guy. Much better than Mel. Josefa is much better. Much better, by far. Cái bà này 50 mấy tuổi, gần 60. Căn cơ rất là cao.
có tội là hai cái đứa này nó theo tà đạo hơi lâu. And only unfortunately these two people they have many deviant beliefs. They follow the deviant practices for too long. And when I reach 8th level samadhi, tới mà bác định rồi, I put them on test. Tôi mới thôi thử họ. And they fail miserably. Tôi thử một cái thì hai người đều thất bại nặng vậy, sợ nó lòi cái nhược điểm của họ ra. So it revealed their major weaknesses, major flaws of character. So they quit immediately. They couldn't take it. They couldn't take the test. Họ thất bại, họ cái thử thách nó nặng quá, họ chịu không nổi. Hai người đều thất bại. Not only did they fail, they got very upset with me. Không phải họ thất bại không, mà họ còn giận tôi nữa. Giận dễ sợ lắm. They were angry at me. Very, very angry. Very upset. So what did I do? Nên tôi làm cái gì bây giờ? What do you think I did? I apologized. Thầy ba phải, thầy xin lỗi ngay lập tức. And what do Americans do when you apologize, Thomas? What are you supposed to do? You accept it, right? That's a proper protocol, right? Thì người Mỹ là sao? Người Mỹ á, nếu mà quý vị tới xin lỗi với họ thì đúng theo tiêu chuẩn là họ chấp nhận, họ là chấp nhận cái sự xin lỗi của mình. Phải không sư cô? Người Mỹ là vậy. I accept your apology. Tôi chấp nhận cái sự xin lỗi của ông, của bà, là mình về. Okay? And you know what? Buddhists will never do that. You see, you guys don't realize that. I don't mind revealing one of my secrets, how I chase people away. And I apologize to them. I apologize people, that means I want to chase them away. Tôi là ác lắm. Tôi nói biết cái bí mật của tôi, huấn luyện của tôi. I have a lot of secrets. Tôi có nhiều cái bí mật là tôi nói một cái tôi cũng sợ mất. Tôi cũng sợ quý vị, tôi còn nhiều cái. Still have a lot of secrets, so you don't know where I'm coming from. One of the ways I chase you away is I apologize to you. Một cách mà tôi đuổi quý vị, tôi xin lỗi quý vị. Kim Điền, sao thầy ác dữ vậy? Thầy xin lỗi một cái. Là chuyện gì xảy ra? Gây cái hoang mang trong người ta. Người ta nói là ông thầy sai. Không xứng đáng ông thầy mình đi vậy rồi. So why? Yes, Danny. I don't want to teach them. You think I want to teach them? Cái vị nghĩ tôi muốn dạy hả? I don't want to teach people. People are just too much trouble. Teaching people is a lot more trouble than you think. Quý vị đừng tưởng tôi muốn dạy đâu. The first few years, the last 4 years, 3-4 years, I'm curious. Can I train people? Now I'm no longer curious. I can train people. Okay, so it's nothing. I lost interest. Mấy năm vừa rồi tôi muốn huấn luyện tại vì tôi tò mò, tôi không biết huấn luyện được không. Bây giờ tôi không muốn huấn luyện tại tôi không còn gì tò mò nữa hết. Tôi huấn luyện được rồi, tôi không cần huấn luyện ai nữa. I have no interest in training people anymore. I lost interest. It's nothing interesting in it for me anymore. Tôi huấn luyện mấy năm này tại tôi thích, tại vì tôi không biết tôi làm được là không. Giờ biết làm được tôi không có gì thắc mắc nữa, huấn luyện làm gì nữa. I have to move on to greener pastures. Tôi phải thử mấy cái trò chơi mới nữa. So one of the things I did, I do, one of the tricks I do is I apologize. When I apologize, it causes confusion in people. They said, this guy doesn't know what he's doing. He doesn't deserve to be my teacher anymore. So I thought he knew what he was doing, but no, he doesn't. So let's move on.
Thành ra người ta hoang mang, tôi nói trước giờ tưởng ông thầy ông có trí huệ, thế là ông làm bậy làm bạ không à. Bây giờ mới lòi ra trước giờ ông làm bậy không à. Thành ra thôi mình bỏ mình đi, ông đâu biết gì đâu. Worldly people, especially Caucasians, you guys say, I accept your apology. That's a worldly dharma. It tells me immediately where you're coming from. You're still so dense up here. That's why you accept my apology. So don't think I want to teach you. Okay? Thành cái người thế gian Pháp, người ta một cái á, như người Mỹ á, ta chấp nhận cái sự xin lỗi với ngay lập tức. Có nghĩa là sao? Tôi thấy cái tâm người này vẫn còn cái tâm người thế tục. It tells me that the people who accept the apologies, this is where the Americans fail miserably. Your thinking is still too worldly. The people say, I accept your apology, they don't understand Buddhism yet. Buddhism, we don't apologize. We do not accept apologies. And that's what Mel did to me. This is a person who has wisdom. Cái người mà có trí huệ, cái ông này, ông đệ tử tôi đó, ông Mel này, biết sao tôi xin lỗi ông làm gì không? He says, it's not your fault. Cái người có trí huệ trả lời sao? Không nhận nha. Người Mỹ, Mel is American, okay? Have you met Mel before? Okay? Mel is American. He's a savvy guy, okay? He says, you don't have to apologize to me. He never accepted my apologies. I said, this guy understands a little bit. It's a good thing I spent 3 years training him. It was a total waste of time. He understood a little bit. He said, you don't have to apologize to me. You're my master. You do as you please. And guess what? He didn't mean that. Ông này có một cái tí trí huệ. Ông nói, tại ông này đi bác định rồi. Ông nói là, thầy không cần xin lỗi với tôi. Ok? Không cần phải xin lỗi. Tại sao vậy? Tại thầy là thầy của tôi. Thầy muốn làm gì làm. Thầy có quyền làm gì làm. Tôi đã nhận thầy làm thầy rồi. Thầy làm gì làm. Tôi phải chấp nhận. Để biết sao? Cái miệng nói thôi, tâm vẫn giận như thường. Từ từ thấy không? Thầy có nhiều cách đuổi lắm, nhưng thầy trắng trợn đâu. You know, I told the nun, he said, I have a lot of tools, I have a lot of ways to kick you out and chase you away. I don't say you have to go away, you know, that's too crude. Đuổi cái vị đi nó quá thô đi. Có 100 vạn cách để mà đuổi cái vị đi một cách nhẹ nhàng lắm. Okay? So Mel has a little bit of understanding, has a little wisdom. He says, no, you can teach me any way you please. But he didn't mean that. He still resents my method, my pedagogy, my methods. Điều sự thật, cái miệng chỉ nói vậy thôi, tại ông sợ tôi thôi. Chứ còn cái tâm vẫn hận như thường. So he quit. So he walked away from there, thinking that this guy is confused. When he faced me, that's another problem. As soon as he walked away, he crossed his legs and said, this guy is so confused. So I thought he knew what he was doing, but he didn't. Ông trước mặt tôi thì ông còn nể. Ông quay lưng một cái, ông về, ông xếp bằng một cái. Thằng ngã nó nhảy lên, nói, té ra cái ông này ông dốt dễ sợ. Trước giờ ông làm tầm bậy tầm bạ không. Giờ ông hết sức rồi, không còn gì để dạy mình nữa. He has nothing else to teach me. Withdrew, rút lui ngay lập tức, không thèm tới học nữa. So he withdrew. It doesn't end there. Okay, rút lui hơn. But how long has it been now? 2 years, right? Over 2 years now. 2 years now. Guess what happens to him? Thụt lùi. Now he's regressing. So the other night, I have 2 of my students coming to my house. Tối ngày cách đây 2-3 bữa, có 2 người học trò tới nhà tôi.
Danny and Janice showed up in front of my house. Okay. And Mel walked by. Thì hai người học trò tôi tới đó thì ông Mel đi bộ, dắt cho ông đi bộ ngang qua. And he glanced at Danny, he glanced at Janice, and he focused all his attention on me. Okay. Thành ra ông đi ngang, ông dắt chó đi ngang qua thì ông liếc qua ông Danny thôi, ông liếc qua ông Janice thôi, làm lơ hai tụi nó. Chú hết sức lực ông để mà chắp tay tôi mà chiếu tôi. And I find it funny. Lúc đó tôi mới tức cười. Tại vì tôi để ý thấy Danny nó khinh thằng Mel vậy sợ. I saw how Danny slighted, was disregarded Mel. Didn't think much of him at all. It's natural to you. Your first reaction. That was your very first reaction. When he came around, your first reaction, you're nothing. Cái ông Danny Danny is very arrogant. When he first came, Mel was way above him. Okay? So Mel used to look down on Danny. Danny then said, "You look down on me, I look down on you." But Mel's kung fu is higher than Danny, so Danny is not much Danny could do. See, I'm sensitive to these things. Tôi nhảy đến cái chuyện này. Lúc mà ông mới tới, thì công phu ông này thua ông kia. Thì ông kia, ông khinh ông này. Thì ông này, ông nói, ông khinh tôi khinh ông lại. Okay? Điều hồi đó, cái công phu ông kia là để bác đình luôn. Ông cao hơn này nhiều lắm. Okay? Thành ông này cự quậy không được. So Danny was struggling. Janice was struggling a few years ago. Okay? The other night, they both look at him as nothing, no one there. Ngày hôm qua, vài ngày trước, lúc hai người gặp ông này ngoài đường đó, thì biết ông này mà liếc một cái, giống như ông này đứa con nít vậy. Why? Because the kung fu is higher than Mel now. Vì kung fu họ hơn Mel rồi. And yet, Mel has no clues. Đồ nghiệp ông Mel không biết gì hết. Không biết là thua ông Danny nữa. Didn't even know that Danny surpassed him already. It's just like if you can lift this or not. I can't. That means it's heavier than you. See what I mean? So your interaction between you and Mel tells immediately who's stronger. You don't have to do anything. If I can't lift it, all you can tell my arm is not strong enough, right? I rest my case. The interaction with you and Mel tells me that you are not stronger than he is. Okay? And he has no clues. But he ignored you, he ignored Janice. He focused everything on me, at me. Okay? That reveals me where he was at as well. Okay? That's why I chuckle and say, you don't even, you should be talking to Janice and Danny, don't come bother me, okay? No clues. What happened is up to me. He doesn't deserve my attention. Nothing happened. It's just, my point is that he has no clues where he's at. He feels that he's been practicing on his own. He doesn't need to do anything. He learned all the Dharma from me already. Now he does his research and goes on his own and practices on his own. He can keep up with it. He can't. He's slipping. He has no clues he's even slipping. So to meet people who are superior and he is my pupils, you should look at my pupils first. Don't look at me. You can't see me. You can't even see my own students. How can you expect to see me? 'Cause I'm not
That's why look, this guy wanted attention from me. I said, you can't even tell my students. Why should I waste my time on you? Cứ tưởng rằng là tu một mình là tu không được đâu. Let me remind you cannot practice by yourself. Okay? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. When I saw him, I was just thinking he was happy. I didn't think too much. He's like, oh, he seems that he's doing well. I guess he's happy. No, it's your natural reaction. You arrogant. You dismiss people. You have that tendency. It's a habit energy in you. You haven't dismissed it yet. You haven't got rid of it yet. It's a natural reaction. That's the first reaction. And you used to do that to Mel. Mel said, who are you? But now he's dismissed. He didn't even realize that he stands no chance against you. Okay? I'm telling you that because I want you to be aware of that natural reaction you have. You're arrogant. Don't judge people. The people who have the kung fu are the people who accept people, who will not judge others, who accept them, who can embrace them. That's our Dharma. We don't reject people. Okay? All right. Any other questions? Yes. Going back a little bit, so you transfer dedicated merit to other people. That's not bad. It's a form meddling, but it's not that bad because you're not Not trying for a specific result. That's right. It's a gift. So you're giving the blessings. Freely. But you're not attacking anyone. Okay? So you're indirectly meddling, but it's an acceptable form of meddling that will not get you into trouble. For you to recite a mantra to help heal someone or help someone, you are directly intervening. That's not very wise. So when the recoil happens, when the reaction happens, you can't handle it. It should be a clear warning for you that says, I should not be doing this. Okay, you still don't get it. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác? Yes. You said that you don't have much interest in teaching anymore, but isn't that an important way to benefit beings in that kind of... Okay. Now the question. Now they want to cause problems for me. Có nói bây giờ thầy không muốn dạy nữa, buồn phải. Cái đó là cái phương pháp là phải dạy như vậy. Well, let me tell you, there is a kung fu movie story. I still remember. Tôi kể cái chuyện. Ai đọc chuyện trưởng Kim Dung? Anyone read Kim Dung? Jin Dung? Hả? Everyone, right? Ai đọc Kim Dung hả? Hả? Có đọc Kim Dung không? Không ai đọc Kim Dung hả? There is a Hồng Thất Công. Hồng Thất Công. Hùng Chi Cung. Okay. He is the patriarch of the cái bang. Cái bang. Chứ tao hả? Hùng Chi Cung, right? Hùng Chi Cung. Hồng Thất Công. Thì ông đó là ban chúa của cái bang là dân ăn mày đó.
So he's a patriarch of the beggars. And he has a tremendous form of kung fu called Chao Sama. Thập Long gì đó. So he has a kung fu that can dominate the dragons, that control dragons, subdue dragons. Có cái loại kung fu cái võ này gọi là đánh với rồng được nữa. Đánh rồng được, right? So you can defeat dragons. Thập bát trưởng gì đó, Giảng Long thập bát trưởng, right? Okay. Chăng Xiang luận sự ba trạng. So it's subduing the 18 moves to subdue dragons. Terrific. He's back then there's five top kung fu masters, grandmasters. He's one of the 5. They're all equal. Okay. Hồi đó trong giang hồ có 5 cái vị trưởng môn đó, 5 vị đó là họ kung fu là cao nhất, thì ông này một trong 5 người đó. Okay. So he roams out the world doing as he please. And ông khoái lắm, ông chỉ tà đi chơi nữa. He doesn't have any disciples, không có học trò. He has no disciples whatsoever. Okay. So he's not even afraid to find his pupil to transmit his kung fu even. Ông này ông sướng đồ, ông không thèm truyền võ cho ai hết đó. Thất tông ráng chịu, ông không cần biết. But he taught his dharma to a total idiot. Ông lúc mà ông chọn một người, ông dạy cái truyền cái pháp môn đó. Biết ai không? Quách Tỉnh. His name is something like that. Quách Tỉnh. So he chose to teach his 18 moves to this total idiot. This guy is an idiot. He's just handsome, he's total idiot. Ông này đẹp trai, chỉ có tội là ông ngu thôi, hơi đần một tí. Why would he choose this guy to teach this guy? Tại sao ông chọn dạy cái người này? Remember? Anyone remembers? Hoàng Dung. Because of his girlfriend. Đó, tại sao ông chọn người là dạy pháp này, cái Giáng Long thập bát trưởng này, là tại vì cái cô bồ của ông Quách Tỉnh đó khéo dễ sợ. She's very smart, very shrewd. So she realized this guy here likes to eat and drink. So she would cook a lot of goodies, delicatessens, and give him the most expensive wine. Okay, thành cái cô Hoàng Dung cô khéo lắm. Cô biết ông này, cái thói ông này, ông chỉ thích ăn nhậu thôi. Thành cái cô này, cái nghề cô nấu rất là khéo, rồi đi mua rượu mất tiền nhất nữa, để mà cho ông này nhậu. So she would cook for him the best food that she could cook. She's an excellent cook, and she would buy the most expensive wine in town. And this guy is so happy. he drinks and he eats, he drinks and he will fall asleep. Thành cô này cô khéo, cô chỉ thiết đãi ông này cho ông này ăn, cho ông này nhậu thôi. Ông ăn nhậu cho say rồi, ông say tươi lý rồi ông ngáy khò ngủ. Ông cứ cô gì làm với hoài. So she would do this to him, never ask him anything. And this guy was so happy because, he's a beggar. So for him to eat well is not that often, and to drink well is also his weakness. For have someone to feed him day after day, all these great meals, he forgot about it. He just enjoyed himself, and one day he woke up and said, "Wait a minute, why are you doing this?" cái đãi ông này đã mấy ngày xong ông tỉnh rượu, ông nhớ sực, ủa, tại sao cô làm cái gì vậy? Mục tiêu cô là gì? He says, well, my boyfriend, he's kind of stupid, and people pick on him. So will you teach him and protect him a little bit? Thằng cô này mới khó khẽ nó tỏ thẻ nó này hồng sư bác, là bồ của con á, nó hơi chậm tí, mà chuyên môn hơi khù khờ, thằng chuyên môn bị người ta ăn hiếp hoài, thầy dạy ông vài chưởng để ông tự vệ. So please teach him so that he can defend himself.
So the old beggar felt compelled. He taught him 15 of his moves. Ông hứng quá, ông nhớ ơn quá, ông dạy 18 chiêu, ông dạy 15 chiêu luôn. Dạy ông này truyền 15 chiêu. His own people, he taught 3 at most. Quý vị biết không? Những người thuộc hạ ông mà người uy tín của ông, đắc lực của ông dạy cao lắm 3 chiêu thôi. Ông dạy cái người này, cái cậu ngốc còn quá tỉnh này 15 chiêu. This man, this stupid boy he never met before, an idiot, he taught him 15 his moves. So what's the moral of the story? Treat me well. The moral, I can be bright. You have to make it interesting for me. Cái phải làm gì cho tôi thích tôi mới hứng, chứ còn không hứng sao mà thầy dạy. If you know, if there's nothing in it for me, I lose interest. All right, just kidding. All right, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Thì không có đủ sức để bảo vệ cái nước Nhật. Thì nếu mà cái nghiệp của họ nặng quá thì là sao có cái gì cũng như là cái Đức Phật cũng bảo vệ cái dòng giống của họ của ngài không bảo vệ. Đúng. Nhưng điều cái đó là nó khác ở chỗ này nè. Là bảo vệ một lần thôi. Chứ còn khi mà mời họ tới đó ở lại, ví dụ bác từ đây mà bay qua Âu Châu là quay một lần thôi. Còn khi bác dời qua Âu Châu mà ở thì mỗi ngày phải giải quyết cho người ta chứ. Sóng thần nó xảy ra một lần thôi, nhưng đều trước khi nó xảy ra nó có biết bao chuyện, nó phải dàn xếp ra mới xảy được cái sóng thần, mới động đất. Thì nó giải quyết hết những cái đó trước khi nó xảy ra luôn. Hiểu không? Bảo vệ cách đó mình trả lại ơn bằng cách đó. Chứ đâu phải đợi sóng thần tới mình mới trả đâu. Mình phải giải quyết hết cho người ta chứ, giúp cho người ta chứ. Hiểu không? Khi vì nhìn thấy chỉ vì chị thấy là chị thấy cái động đất, chị thấy là cái sóng thần thôi, đâu có hiểu là trước cái động đất, trước cái sóng thần là biết bao nhiêu chuyện phải xảy ra mới có được như vậy. Nên người ta gỡ hết tất cả đó. Quý vị nhìn như coi cái tiểu bang California, cái bang California này với East Coast, quý vị thấy East Coast nó toàn bão này, nó toàn tuyết này, nó bị tornado đủ hết trận này có trận khác. California mình phây à. Mình gỡ mấy cái chuyện đó hết. Bên này là được gỡ hết, bên kia không được gỡ. Đừng nói chuyện Nhật Bản. Cái xứ này mà nó khác biệt giữa đông với tây, khác hẳn nhau. Mình đừng có nói bên đông là nó bị cái thời bão tuyết này nọ, thành nó cái mùa này mùa như vậy. Hả? Mùa này đâu có như vậy, động đất nó tới đó, sóng thần nó tới, nó đâu có vào được đâu. Tới Hawaii nó bị dội ra nữa. Quý vị muốn toàn là Quan Âm hiện ra, quý vị muốn thấy toàn là Phật chiếu đèn không, quý vị không thấy, chứ còn cái chuyện mà âm thầm kín đáo thì quý vị không ai để ý tới hết. Bồ Tát ta như vậy đó. Phật Quan Âm, ngài Quan Âm phải hiện ra để quý vị mấy cái người mà ta không đủ phước ta phát cái lòng tin. Còn Phật Bồ Tát, mấy Bồ Tát làm, ta làm âm thầm ta làm thôi, ta đâu cần quý vị biết tin đâu. Tin làm cái gì? Tin sao ta núp được, ta trốn được. Bồ Tát ta trốn, ta không muốn lộ ra.
Bồ Tát là không được lộ ra. Okay? So the question is I don't know what the question is. I forgot. Oh yeah, some karmas cannot be helped, so even the Buddhas can't help, like he can't help his own clan. So how can you possibly help? I said no. You're looking at one event. Actually, before there's an earthquake, before there's a tsunami, there's a lot more that has happened before that for that to occur. So when you have the residents, they resolve those issues before they accumulate and explode. Excuse me. There's no explosion because the small things that lead to the explosion are resolved. Okay, never mind about the Japan. Look at this country in the East Coast. You notice this year, the last 6 months or so, this season during this winter time here, they have in the East Coast they have a lot of bad weather that did a lot of damage to the economy. On the West Coast, we have nothing significant. Don't tell me it's a seasonal thing. What about this tsunami? This about the earthquake? Nothing happens to us. Okay? Because we resolve these issues before they occur. Yes. What do you think about people talking about radiation threat, like if there's a massive explosion and stuff comes over the ocean? Yeah. When it happens. I don't know. Hopefully we get some help. We don't get some help, then we deserve it. We get what we deserve. Okay? Yes. Any other question? Chào. Chào. 11 giờ nói lại nữa. Hả? Thắc mắc gì? Thầy nói Kali này đó là đưa tránh khỏi, nhưng mà con thấy có cái tài liệu mà ở địa chánh thiên gia. Kali này là cũng sắp bị địa chấn mạnh lắm. Thì chừng nào nó xảy ra làm sao mình biết được? Trong 30 năm nữa nó có cái động đất rất là lớn rồi, Kali này. Rồi trong 30 năm nữa động đất rất là lớn. Okay? Thì chừng nào nó động đất làm sao mình biết được? Mình cứ hy vọng nó không xảy ra thôi. Thì lo tu đi. Còn người ta đoán kệ chuyện người ta đoán. Con nghĩ cái sự giúp đỡ của các vị Bồ Tát là để mà dạy, để cho mà cái người đó biết mà chuyển cái tâm để mà mình tạo những cái nhân tốt. Còn những cái nhân mà họ đã gieo rồi đó, với nhau đó, thì cái sự thù oán với nhau đó thì khó mà để chuyển. Nhưng mà nếu mà họ mà có cái cách để mà trí huệ thì họ đối xử lại với nhau để mà chuyển được cái tâm kia đó, thì cái sự thù oán đó, nó hết có cái sự nó trả đũa đi với nhau. Còn cái việc mà về cái thiên tai
lai thì cái đó thì nó thì có một cái chiều sâu không cái gì mà nói về cái tiến hóa thì có thể tâm của người ta mà khi mà người ta thức tỉnh được thì có thể người ta nhìn người ta không có một cái tiến được theo như con nhận thức nó như vậy. Okay. All right, let's go to lunch. Hết giờ rồi, thôi mình đi dùng trưa đi. 我们去吃饭好不好？太晚了。可去吃饭，在家吃饭一夜呢，你可以静啊。不用回家。在寺庙吃饭好不好？好 ，OK。We go directly to the lunch hall. Mình tới. Transference and then we go to the lunch hall. Siêu thi ung tơ su sơ biệt sơ vu chia为相不也着你就众生数万无量万无常是法上是一切佛一切菩萨摩诃萨摩诃摩耶摩罗蜜。南无本师释迦牟尼佛，南无本师释迦牟尼佛，南无本师释迦